Người chồng ta làm về nhà, nhưng phát hiện vợ không có ở nhà. Sau đó, anh nhìn thấy vợ cùng đồng đội của mình trở về. Sao em lại về cùng Phó Hoài Nghĩa? Cuối cùng anh cũng nhìn thấy rồi. Thôi kệ, nhìn thấy thì nhìn thấy vậy. Không liên quan đến anh. Nói đi, Lâm Ngọc Giao lấy chìa khóa chuẩn bị mở cửa. Lục Giang Đình lại nắm chặt tay cô. Gì gọi là không liên quan đến tôi? Bỏ ra. Em phải nói rõ ràng cho tôi. Sao em lại về cùng Phó Hoài Nghĩa? Muộn thế này rồi, hai người đã đi đâu? Chỉ vì chuyện này mà anh đã tức giận. Anh chỉ biết trách tôi. Còn anh thì sao? Hôm đó anh và Phương Tình đóng cửa phòng làm gì? Khí thế của Lục Giang Đình lập tức yếu đi nhiều. Em vẫn còn để ý chuyện của Phương Tình à? Anh không phải đã giải thích với em rồi sao? Anh và Phương Tình chẳng có gì cả. Được rồi, những lời này tôi đã nghe vô số lần rồi. Mấy hôm nay tai tôi đã chai rồi. Không muốn nghe nữa. Lâm Ngọc Giao mở cửa, đi thẳng vào trong nhà. Em và Phó Hoài Nghĩa rốt cuộc là chuyện gì? Tôi và Phó Hoài Nghĩa chẳng có gì cả. Anh đừng vô lý như vậy. Những lời anh đã nói vô số lần. Lâm Ngọc Giao trả lại cho anh. Ngọc Giao, đừng nói chuyện với anh như vậy. Anh biết em đang giận. Em đang hờn dỗi với anh. Nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục, không phải chuyện của Phương Tình. Anh hứa với em, sau này anh sẽ chú ý hơn. Nếu anh ấy tìm anh làm việc gì, anh nhất định sẽ bàn với em. Nếu là việc em không đồng ý, anh chắc chắn sẽ không làm. Hừ, nói hay lắm. Kiếp trước từng có trải nghiệm như vậy. Anh không đồng ý, anh sẽ không trực tiếp làm. Nhưng anh sẽ giúp Phương Tình khuyên anh mãi. Liên tục tẩy não anh. Khi anh kiên quyết không đồng ý, anh sẽ nổi giận. Chọn ra những khuyết điểm của anh để hạ bệ anh. Cho đến khi anh đồng ý mới thôi. Vậy sau này đừng đồng ý bất kỳ yêu cầu nào của Phương Tình nữa. Anh có thể làm được không? Sao em cứ ép anh vào quân đội? Anh ta đã cứu mạng anh không thể mặc kệ anh ta được. Nếu anh làm vậy, anh còn là người sao? Hừ, vậy thì anh cứ báo ân thật tốt đi. Sao nhất định phải kéo em vào? Người nợ họ là anh chứ không phải em. Anh đi đi, em không muốn nhìn thấy anh. Anh cũng đã cứu mạng em. Mạng của em là do anh cứu. Em làm vài việc cho anh thì có sao? Lâm Ngọc Giao cứng đờ. Sắc mặt cô tái nhợt, mắt cay xè. Hình như có thứ gì đó. Mí mắt sắp không giữ nổi nữa. Xin lỗi, anh không cố ý. Chỉ là em ép anh quá gấp. Anh thực sự không biết phải làm sao nữa. Ngọc Giao, đừng như vậy. Ngọc Giao, đừng như vậy. Chúng ta còn cả đời dài phía trước mà. Lục Giang Đình thuận thế nắm lấy tay cô.